chiên trứng cho mẹ chứ nè. Rồi mẹ sẽ chỉ Su là cách chiên trứng như này. Nãy là mình chỉ là đập trứng vô đây đúng không? Đập trứng vô đây xong rồi dắt ra đây. Rồi đập. Đập nhẹ nhẹ thôi. Đập nhẹ nhẹ thôi. Chưa mới Trời ơi, đập một cái bột báo nữa. chưa mới là đây chưa mới. Báo không được trời. Tôi làm lại mà tôi chém nữa. Vậy chứ Su đúng báo vậy. Su làm rồi lại đi. Đâu làm lại tôi. Làm lại tôi. Ta đập nhẹ thôi. Đưa cái chảo đây. Rồi đập nhẹ rồi rồi bỏ vô. Cái ta cái dẫn rồi. Rồi dạ bỏ vô cái chảo. Ủa quá hay. Dầm vô đây, dầm vô cho trứng nó chảy ra. Đó là Su có thể là tự nó dầm cái này, dầm cái cán. Rồi dầm vô. Rồi úp đi. Rồi úp nè, rồi úp. Trời ơi, đẩy đó mà cũng hụt nữa. Vậy chứ. Đẩy đó mà nó cũng hụt nữa. Thiệt chứ gì.